Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Tháng 5 2018, cảnh sát Beirut ở Liban bối rối khi giải quyết số tiền hơn 70 triệu đồng. Cùng với đó là hơn 1 triệu đô gửi tiết kiệm trong ngân hàng, khoảng 25 tỷ đồng Việt Nam. Số tiền của bà Fatima Othman, công việc chính của bà là ăn xin khắp con phố ở Beirut. Hay câu chuyện bà lão 80 tuổi ở Trung Quốc, sống ở biệt phủ 5 tầng, nhưng hàng ngày vẫn đi ăn xin ở thành phố Hàng Châu, Chiết Giang, Trung Quốc. Đó là một trong rất nhiều trường hợp người ăn xin là triệu phú và giàu hơn tất cả chúng ta. Vì công việc hái ra tiền mà không phải cơ cực, nên nhiều người đôi khi trai tráng nhưng lại bất chấp đóng giả thành những kẻ ăn xin để kiếm tiền. Và đôi khi việc đóng giả lại bị lộ, khiến người xem không khỏi bức xúc, đôi khi bật cười. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video 20 cách ngụy trang ăn xin bá đạo nhất bị lật tẩy nhé. Chống gậy. Anh chàng này thật tội nghiệp. Dù mặc bộ vest khá lịch thiệp, nhưng có vẻ như cả hai chân của anh ta đều bị khuyết tật, phải dùng nạn để di chuyển và phải ăn xin để kiếm sống qua ngày. Ấy vậy mà khoan, dường như anh chàng này chỉ đang giả vờ đáng thương và bị một người lái xe quen biết lật tẩy mánh khóe. Khi bị lật tẩy, anh chàng chỉ biết cười gượng, nhưng cũng không quên đưa dụng cụ hành nghề về phía tài xế. Dạ gãy tay. Người đàn ông này đã bế đứa con tay bị thương đi ăn xin hàng ngày trong một khu chợ. Điều kỳ lạ là người dân nhìn thấy tay đứa trẻ mãi chẳng lành, cứ bó một cục trang bóc trên tay. Để làm rõ nghi ngờ, họ đã yêu cầu người cha giải thích và tháo băng gạc ra. Lúc này mọi người mới phát hiện tất cả chỉ là sự giả dối của người đàn ông. Ở một diễn biến khác, người phụ nữ này còn cao tay hơn khi không những quấn tay mà cô ta còn quấn băng cả đầu đứa trẻ. Thậm chí là trang điểm thêm như thể đứa trẻ bị thương rất nặng. Nhưng đến cuối cùng, mọi thứ đều bị người xung quanh lật tẩy. Bò lết mở nhạc Phật. Người quay video hẳn là ông buộc tái thế, chứ một người tàn tật không thể đi mà chỉ có thể bò lết trên đường, vừa ăn xin vừa bật kính Phật. Quần áo mà trên người thì rách rưới đến đáng thương. Ấy vậy mà vừa gặp mặt, hô hoáng với nhau vài câu, kẻ tàn tật đã bỗng chốc thành người bình thường. Đây, tao nói mày nhiêu lần rồi. Nói mày nhiêu lần rồi. Đứng lên. Bị đứng lên. Tuy nhiên có vẻ chỉ khi gặp buộc sống thì người tàn tật này mới khỏe mạnh, còn không thì lại trở về vẻ đáng thương như trước. Chạy nhảy tại chỗ rồi. Chạy nhảy tại chỗ. Nhảy xổm lên. Nhảy bật lên. Bật lên. Nhảy bật lên. Chân có gì bị gì không? Hả? Mạnh lên. Mạnh lên. Thuê người đếm tiền. Một sự việc cực kỳ hy hữu đã xảy ra ở Trung Quốc trước quầy gửi tiền của bưu điện. Một người đàn ông với một đống tiền to đang ngồi lùi củi đếm tiền. Điều đặc biệt, tất cả đều là tiền ăn xin mà ông đã kiếm được và đang chuẩn bị gửi về quê cho gia đình. Tuy nhiên, vì quá nhiều tiền, người ăn xin lại chi tiền ngược lại để người qua đường có thể đếm tiền phụ ông. Được biết, đây là khách hàng lớn của bưu điện này.
Một tháng ông phải đến 3 đến 4 lần gửi tiền. Chỉ nhờ việc ăn xin mà ông có thể cho các con đi học, thậm chí là xây nhà ở quê, một điều mà đôi khi dân ngồi văn phòng cả ngày còn chưa làm được. Mang cả gia đình đi ăn xin. Đôi khi một người từ lành lạnh có thể trở thành tật nguyền rất nhanh. Hãy nhìn người phụ nữ này là biết, độ biến hóa của cô còn nhanh hơn cả lọc bánh tráng. Bên cạnh đó, để tăng độ thương cảm với người xung quanh, nhiều người còn rủ cả gia đình ra đường làm việc. Những đứa trẻ thì nheo nhóc, quấy khóc đòi ăn. Người đàn ông bị tật nguyền, không thể đi thẳng như người bình thường. Tình cảnh thế này thì ai mà không thương xót hỗ trợ cơ chứ. Giả què lết bán vé số. Trong một video của kênh Phúc Trọng Vlog, nhóm đã hỏi thăm và mua giúp vé số của một thanh niên tàn tật đang bò lết trên đường. Anh bán vé số à anh? Giờ anh bị sao? Bị tai nạn thì anh phải mua số theo mấy anh. Mình đi vô trong kia đi rồi mình nói chuyện đi rồi em xem nếu mà anh bị thật em giúp đỡ cho anh. Muốn quay gì đó đã tăng hết số rồi xuống lại kia nhà rồi anh muốn quay gì anh quay. Bây giờ là em mua hết cái này luôn được không? Đã được. Em mua hết. Thôi. Bây giờ mình vô trong mình nói chuyện ha. Rồi. Đi. Rồi, ok. Đi mình đi bây giờ anh lên trên này một chút. Sau màn thao túng tâm lý tuyệt vời, nhóm đã mua hết toàn bộ vé số của người này với tiền triệu và còn ngỏ ý đến nhà để xem tình cảnh để hỗ trợ. Anh là anh của cái anh này hả? Ở trong đại lý á, em nó bị Giờ cho anh chở về nhà luôn nha. Tuy nhiên sau màn lượn lách vài vòng trong hẻm, nhóm YouTuber đã bị cắt đuôi và phát hiện mình đã bị lừa, đành ngậm ngùi quay về. Ok các bạn ơi, anh em mình là tiếp tục bị lừa đấy các bạn ơi. Mình cũng không biết sao nữa, tháng này là có 2-3 người lừa anh em mình rồi. Dạ cục tay. Một trong những cách ngụy trang ăn xin thường thấy nhất là dạ cục tay. Có lẽ vì nó dễ thực hiện nên rất nhiều người đã áp dụng như người ăn xin này. Chiếc áo ông đang mặc có phần cánh tay được ngụy trang khá khéo léo, nhưng người vẫn nhìn ra rằng ông đang giấu chiếc tay lành lạnh ở phía trong. Đáng sợ hơn là không chỉ người lớn mà những đứa trẻ cũng bị bắt phải cụt tay, nằm ở sân ga hay sân bay để tìm kiếm sự cảm thông từ những người qua đường. Dạ cục chân. Không chỉ dạ cục tay mà nhiều người còn dạ cục chân. Cậu thiếu niên này đã ngụy trang với một đôi chân không lành lặn để kiếm tiền, nhưng điều này đã bị một người lính đi ngang qua lật tẩy. Ở một diễn biến khác, trong lúc đang ăn xin, người đàn ông cụt chân này đã bị một người quen bắt gặp và một sự thật phũ phàng được phơi bày. Hóa ra người đàn ông vẫn còn trai tráng lực lưỡng nhưng lại chọn cách kiếm tiền từ việc ngụy trang để ăn xin. Chàng trai bò lết. Trông thì có vẻ như người đàn ông áo xanh đang giúp chàng trai đang lết dưới đường vào trong.
Nhưng hóa ra là ông ta đang lật tẩy chiêu trò của người thanh niên. Việc này đã khiến anh chàng có vẻ bực bội và bỏ đi. Làm anh trên thân xác trẻ em. Dạo khắp đường phố, chắc hẳn bạn sẽ bắt gặp những người đàn ông hay phụ nữ đang ôm trên tay những đứa trẻ bị bệnh hiểm nghèo. Tuy nhiên, có thể bạn chưa biết, những đứa trẻ này hoàn toàn có thể không phải là con cháu của họ. Sinh ra trong một cơ thể không được bình thường như người khác đã là một điều đáng thương. Nhưng nhiều đứa trẻ lại bị đàn chính ba mẹ của mình lợi dụng, xem trẻ như một món hàng mà cho thuê, đôi khi chỉ với cái giá rẻ bèo khoảng 500.000 đồng một ngày. Chú thuê con bé này hả? Thuê nhiêu ngày? Hả? 500. Thuê nó ngày 500 hả? Con cho cái người con bé này á là cho 4 lần rồi đó, mà 4 người khác. Ngồi đây cũng là người khác hết. Mai được 4 người khác ngồi giờ. Một cái con bé này á, con nó cũng nói Những hành động này rất cần phải được đẩy lùi, để những đứa trẻ đáng thương được nhận những hạnh phúc chúng nên có. Mặc quần ngụy trang cục một chân. Chỉ vài sợi ni lông, chàng trai này đã biến mình từ một người lành lặn thành cục một chân. Sau đó mặc chiếc quần dài cho phấp phới, rồi lết đi ăn xin. Không biết họ làm như thế có thấy tê chân không nhỉ? Chứ mình chắc chưa được 5 phút đã phải thả ra rồi. Mang chân giả ăn xin trên cầu. Đang xin sự giúp đỡ của người qua đường trên cầu, nỗi sợ thằng lằn đã khiến người đàn ông từ cụp chân thành lành lạnh. Nhưng biểu cảm của hai cô gái chắc hẳn cũng đang ngạc nhiên lắm với sự ảo ma này. Chàng ô tô ăn xin. Ngày xưa ăn xin thì rụt rè, chứ ngày nay ăn xin táo bạo hơn nhiều. Họ dám chèn cả xe hơi để hành nghề. Nhưng người cần họ sẽ giúp, chứ giả cục đi xin như thế này thì có khi họ cho tiền đi viện vì bị đánh đấy. Ngồi lên tấm ván ăn xin ở Trung Quốc. Gã ăn xin này đã bị lật tẩy chiêu trò khi đang đẩy ván xin tiền ở nơi công cộng. Mũi mạnh hơn, không chỉ bị chê trách về trò giả dối, mà gã ăn xin bị tuột quần giữa bao nhiêu con mắt đang nhìn, khiến anh ta phải trốn đi thật nhanh. Bị bại liệt ăn xin. Cụt tay, bại liệt chân chỉ là hình thức mà người đàn ông này thể hiện trước mặt người lạ. Nhưng khi không có ai, ông lại lột xác thành người bình thường, ngồi ung dung đếm xem hôm nay thu hoạch lợi nhuận được bao nhiêu rồi. Mất chân ngồi cao tốc ăn xin. Thay vì ăn xin trong thành phố, người đàn ông này lại chọn đường dẫn vào cao tốc để làm việc, thậm chí còn mặc thêm áo phản quang để mình nổi bật hơn. Nhìn sơ qua thì cứ tưởng người đàn ông chỉ còn nửa thân trên.
Nhưng chưa kịp thương cảm thì khoảnh khắc hết giờ làm của anh ta đã khiến người khác phải cứng họng, không nói nên lời. Wasting time. Bạn nghĩ gì về những màn ngụy trang để ăn xiên bá đạo này? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều thông tin thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!